Chào mừng các bạn đến với kênh giao dịch chứng khoán cùng anh các trading bot. Chúng ta cùng tìm hiểu các chiến lược giao dịch phái sinh có tại các trading bot nhé. Hi, nói tiếp về chủ đề hành trình kiếm lợi nhuận từ giao dịch phái sinh. Hôm nay Tâm sẽ chia sẻ với các anh chị và các bạn 3 chiến lược giao dịch phái sinh có tại cái trading bot. Thì trước khi đi vào phần chi tiết, anh chị vui lòng like và share cho các anh chị nào có quan tâm về chủ đề này nhé. Ngoài ra thì nếu mà mình chưa có đăng ký thì nhớ đăng ký và bấm chuông thông báo để nhận được những cái thông tin mới nhất từ các trading bot. Phần thứ nhất đó là giải thích 3 chiến lược giao dịch phái sinh cụ thể có tại cái trên bot. Phần thứ hai là nội dung các cái tin nhắn tín hiệu mình sẽ thấy trong quá trình giao dịch phái sinh. Nội dung thứ ba đó là các chức năng chính có trên bot hỗ trợ giao dịch phái sinh là gì. 3 chiến lược giao dịch phái sinh có tại cái trên bot. Chiến lược thứ nhất mình có viết tắt là QTRR, có nghĩa là quản trị rủi ro, tên đó là viết tắt của chữ quản trị rủi ro. Thì chiến lược này ưu tiên chính của nó là kiểm soát các cái rủi ro làm sao cho mình là tối thiểu nhất và ít bị rủi ro về tổn thất tài sản nhất. Chiến lược thứ hai có tên là DTFL, đây là viết tắt của chữ là Day Trading và Follow Trend. Thì cái chiến lược này, cái ý nghĩa của chiến lược này nó sẽ là bao gồm kết hợp của hai cái hệ thống chiến lược, đó là chiến lược giao dịch trong ngày day trade và cái chiến lược giao dịch follow trend để mình có được những cái lợi nhuận cao nhất khi mà trend nó thật sự dài. Và cái chiến lược thứ ba tên là Rod, đây là viết tắt của chữ cá sấu. Thì bạn hiểu các cái cá sấu là như thế nào? Khung tính của cá sấu là chiên rình để săn mồi, có nghĩa là mình chỉ xuất hiện ở những lúc nào mà có thấy được cái cái mồi nó hấp dẫn nhất và nó ngon nhất mình mới xuất hiện đó. Thì mình sẽ đi vào ba cái phần chi tiết của nội dung về ba cái chiến lược này. Thì đầu tiên là mình sẽ thấy các cái thông số, đó là thông số đầu tiên là tỷ lệ thành công. Tỷ lệ thành công ở đây là cái khái niệm là cái xác suất mà khi mình gặp một cái tín hiệu là cái tín hiệu đó là có lời là bao nhiêu phần trăm. Thì giống như là ở đây là đối với QTRR là 51%, có nghĩa là bạn sẽ thấy là trong 10 giao dịch thì mình có thể là có 5 đến 6 giao dịch mình sẽ kết thúc là có lời. Cái thông số thứ hai đó là profit trên signal. Ở đây là có nghĩa là số điểm mà trung bình mình sẽ kiếm được khi mà mình giao dịch trên một tín hiệu. Thì ở đây là đương nhiên là khi mà mình giao dịch với cái thông số này càng cao thì ở đây là cái mức lợi nhuận tiềm năng của bạn đem về là càng lớn, và cái chi phí của mình bỏ ra trong một giao dịch nó sẽ thấp lại đó. Cái thông số thứ ba đó là sụt giảm tài sản lớn nhất. Thì trong quá trình giao dịch thì có những giai đoạn mình sẽ thuận lợi và có những giai đoạn mình sẽ bất lợi, có nghĩa là mình gặp những giao dịch lỗ liên tiếp. Thì đây là cái thông số để mình đo lường những cái giai đoạn mình sụt giảm tài sản lớn nhất. Thì cái sự sụt giảm lớn nhất nó sẽ được đo bằng là cái mức độ giá trị tài sản cao nhất của bạn đến cái giai đoạn mà thấp nhất trong quá trình mình giao dịch nó là bao nhiêu. Thì ở đây là đối với QTRR là 37 điểm, có nghĩa là trong quá trình giao dịch có thể là 1.000 giao dịch bạn sẽ kiếm được khoảng 2.000 điểm hay gì đó. Thì trong quá trình đó là chỉ có một cái đoạn rất nhỏ mình sẽ bị sụt giảm từ đỉnh tài sản xuống với cái điểm thấp nhất là 37 điểm. Sau đó là giá trị tài sản mình sẽ quay về ở cái mức cao hơn. Rồi cái thông số thứ tư đó là lợi nhuận tích lũy. Ở đây là cái thông số này sẽ thống kê là nguyên cái lịch sử giao dịch của cái chiến lược trong quá khứ tới giờ thì mình sẽ kiếm được bao nhiêu điểm lợi nhuận. Thì đối với QTRR là 72 tháng thì mình sẽ có được khoảng 2.052 điểm. Thì tương tự là DTFL khoảng 1.800 và Cross là khoảng 1.400 ở trên 58. Thì bình quân mình tính bình quân ra là một tháng sẽ tầm khoảng từ 28 đối với QTRR, và DTFL là khoảng 42 điểm và Cross là khoảng 24 điểm. Cái thông số thứ 6 đó là lỗ liên tiếp. Thì đây là cái thông số sẽ đo lường là trong quá trình mình giao dịch
thì mình sẽ gặp khoảng bao nhiêu lỗ là gọi là cao, liên tiếp cao nhất trước khi mình quay lại được có thấy được một cái giao dịch kiếm lời. Thì đây là cái thông số này là cái phần mà cái thời điểm xấu nhất của mình, chứ nó không phải là cái thời điểm thường xuyên mình gặp phải. Anh chị lưu ý cái điểm này, có nghĩa là cái thời điểm siêu nhất của mình đối với QTR là 12 deal, nghĩa là mình đã nếu mà mình đã gặp khoảng 10 deal mà mình cắt lỗ liên tục thì đương nhiên mình sẽ phải cố gắng để mình theo cái tín hiệu, để mình mong muốn là đã rất gần tới giao dịch có lời rồi, mình không nên bỏ để biết những giao dịch có lời này. Cái thông số thứ 7 đó là chu kỳ hòa vốn, có nghĩa là trong quá trình giao dịch thì mình cứ tài sản mình sẽ ngày một đi lên, thì có những giai đoạn mình sẽ bị sụt giảm tài sản đi xuống. Thì cái thông số này nó sẽ đo lường được bạn là cái giai đoạn bạn từ cái đỉnh bạn đi xuống thì khoảng bao lâu nữa thì bạn sẽ quay ngược trở về một cái đỉnh mới. Đó là cái thông số chu kỳ hòa vốn. Thì đối với ba cái chiến lược này thì chu kỳ hòa vốn cao nhất của nó là khoảng tầm 3 tháng, có nghĩa là khi mình xui mình gặp phải những cái điểm cắt lỗ thì mình cứ cố gắng giao dịch theo tín hiệu, thì khoảng 3 tháng sau là tài sản của bạn sẽ quay về vốn và tạo được những cái điểm cao mới trong tài sản. Cái thông số cuối cùng đó là số deal trung bình trên một tháng, có nghĩa là mình sẽ biết được, khi nhìn vào các thông số này mình sẽ biết được là trong một tháng mình sẽ cần trải qua được bao nhiêu giao dịch. Thì đối với QTRR là khoảng 10 giao dịch trong một tháng, đối với DTFL là khoảng 20 giao dịch trong tháng, và đối với giao dịch ROT thì đây là cá sấu mà, thì có thể là trong một tháng bạn chỉ có khoảng 2 giao dịch trong tháng, rất ít. Cái thông số này khi mà mới mình nhắc tới thì có thể là một số anh chị và các bạn sẽ cảm thấy là nó không quan trọng, nhưng mà thật sự trong quá trình mà giao dịch real time mình sẽ thấy cái thông số này là rất là quan trọng. Thì vì số giao dịch mà càng lớn thì chi phí về phí giao dịch và những cái rủi ro của bạn gặp phải trong một tháng nó sẽ càng ngày càng lớn, cho nên cái tốt nhất của mình là phải tối thiểu hóa, là có nghĩa là số deal giao dịch thấp nhất trong tháng, nhưng mà cái mức lợi nhuận mình sẽ kiếm được ở mức ổn định nhất, ok nhất. Thì đây là cái tóm gọn của ba cái chiến lược giao dịch phái sinh. Đối với QTRR thì mình sẽ nhìn thấy được là tần suất giao dịch trung bình là nó ở mức độ sẽ là trung bình. Bình quân lợi nhuận của mình là sẽ kiếm được khoảng 3,2 điểm trên một cái tín hiệu giao dịch. Và cái tổn thương tài sản lớn nhất là khoảng 37 điểm, có nghĩa là trường hợp xấu nhất mình sẽ có khả năng là bị sụt giảm tài sản khoảng 37 điểm trước khi tài sản mình bắt đầu quay ngược trở lại chu kỳ tăng và hòa vốn và tăng lên. Đối với chiến lược là DTFL thì tần suất giao dịch sẽ khá, tại vì ở đây nó sẽ phối hợp giữa day trade là day trading, giao dịch trong ngày, và follow trend, cho nên cái tần suất giao dịch nó sẽ nhiều hơn cái QTRR. Bình quân lợi nhuận giao dịch nó sẽ nằm ở khoảng 2,7 điểm, sẽ ít hơn cái QTRR một ít. Cái mức độ tổn thương tài khoản lớn nhất là khoảng 30 điểm thì đương nhiên nó cũng sẽ ít hơn. Thì ở đây mình sẽ thấy được so sánh hai chiến lược là đối với DTRR thì 2,7 điểm trên bình quân một giao dịch thì nó ít hơn 3,2 điểm, nhưng mà bù lại chúng ta sẽ thấy được cái tổn thương tài sản lớn nhất là khoảng 30 điểm là nó sẽ thấp hơn 37 điểm so với QTRR. Thì giữa hai cái chiến lược này thì tùy theo cái mức độ các anh chị mà chấp nhận cái rủi ro là như thế nào, mình sẽ chọn cái chiến lược phù hợp đối với cái thói quen giao dịch của mình và cũng như mức độ chấp nhận rủi ro của mình. Và cái chiến lược thứ ba là chiến lược ROT, thì chiến lược này là đặc trưng là phù hợp đối với những anh chị là mình giống như mình không thích giao dịch nhiều, mình thích những cái giao dịch mà chất lượng và những cái giao dịch ít hơn, nên lâu lâu mình sẽ giao dịch một lần. Thì ROT thì tần suất giao dịch là cực thấp, là chỉ khoảng 1 tới 2 giao dịch trên một tháng, thì bình quân lợi nhuận là khoảng 15,2 điểm. Thì có nghĩa là tại vì cái chiến lược này là chủ yếu là tập trung vào những cái thời điểm mà có khả năng xuất hiện trend lớn nhất và mạnh nhất. Còn những cái trend nhỏ giống như trend 5 phút, trend trong 15 phút thì gần như là chiến lược này sẽ không có tín hiệu. Thì cái mức độ tổn thương tài khoản lớn nhất
của cái chiến lược này cũng phải nằm ở khoảng 34 điểm. Thì đây là nội dung tóm gọn về ba cái chiến lược giao dịch phái sinh có tại cái trên bot.